Chọn xoài đừng để xoài chua, chọn bạn đừng để bạn yêu chồng mình. Nếu như một ngày bạn phát hiện con bạn thân thân ai nấy lo của mình ngoại tình với chồng thì bạn sẽ làm gì? Nữ chính của chúng ta là một cô gái xinh đẹp, nhưng các cụ đã nói rồi, hồng nhan thì bạc phận. Bạn thân của cô và thằng chồng khốn nạn đã mèo mả gà đồng trong khi cô bị ung thư giai đoạn cuối. Hôm nay là ngày đầu trong chuỗi ngày du hành ngược thời gian của Ji-won, và thời gian của cô ấy chẳng còn lại bao nhiêu. Vào những lúc cuộc đời tăm tối nhất, cô lại tự trách tại sao mình sinh mà lại khổ như này. Ji-won đã mồ côi cả cha lẫn mẹ từ sớm. Cũng chính vì lý do đó, Ji-won luôn bị bà mẹ chồng châm chọc mỗi khi ở nơi đông người. Mới kết hôn còn chưa được một năm, bà mẹ chồng đã tưởng cô bị vô sinh, bởi vì con trai của ta là cháu đích tôn. Vì vậy chuyện kết hôn mà không có con là chuyện bà ta không thể chấp nhận. Cả ngày bà ta chỉ giày xéo Ji-won là đồ vô dụng, có đứa con cũng không đẻ được. Thằng chồng thì nhu nhược, không có động thái gì mà cứ để mẹ đẻ hành hạ vợ mình. Một thời gian ngắn sau, Min Hoan nghỉ việc, anh ta định dùng toàn bộ thời gian của mình để đầu tư cổ phiếu. Đồng nghĩa là Ji-won phải gánh hết toàn bộ sinh hoạt phí trong nhà này. Ji-won trách anh tại sao chuyện lớn như vậy mà không bàn bạc với mình một lời. Min Hoan tức giận vì sao chuyện này anh phải bàn bạc với em cơ chứ. Nói dứt câu, Min Hoan nhảy vào lòng mẹ mình nằm như một thằng con trai cưng. Ji-won một mình gồng gánh làm việc cả ngày đến đêm, không có thời gian nghỉ. Cũng chính bởi lý do này, tình hình sức khỏe của cô tụt dốc không phanh. Hôm đó cũng như bao ngày không đẹp trời khác, Ji-won về nhà trong tình trạng mệt mỏi. Min Hoan ngồi lù lù trên ghế sofa chơi game, còn trách Ji-won sao nay đi làm về muộn thế. Ji-won hỏi chồng sao ở nhà mà không phơi quần áo, đã không giặt rồi thì phải biết đường mà phơi đi chứ. Thằng chồng lại bắt đầu lè nhè rằng mình đã làm việc cả ngày mệt mỏi rồi mà vợ còn hành hạ. Bất ngờ bụng của Ji-won đau dữ dội đến mức cô chẳng thể đứng thẳng lưng. Ji-won đến gặp bác sĩ thì được biết mình đã bị ung thư ở giai đoạn cuối. Tình trạng bệnh của Ji-won đã tới mức báo động, chờ ngày về với các cụ. Bà mẹ chồng biết được chuyện này chẳng có chút đau buồn nào, lại còn nói là tội nghiệp con trai mình lấy nhầm một con sao chổi về nhà. Min Hoan cảm thấy mẹ nói rất đúng, anh ta đúng là xui xẻo khi cưới Ji-won. Thằng chồng của Ji-won cũng chỉ quan tâm sau này ai sẽ nấu cơm cho mình ăn. Người mẹ nghe thấy thế thì an ủi con trai không cần lo gì cả. Bà ta cố tình nói lớn tiếng con người phải làm việc thì mới không bị bệnh được. Bây giờ công nghệ rất tiên tiến sẽ chẳng bị sao cả. Sau đó bà hỏi Ji-won nghĩ thế nào. Đến lúc bị bệnh nặng như này rồi bà mẹ chồng vẫn không cho Ji-won nghỉ việc, nhắc nhở cô phải đi làm, đến lúc không thể đi nữa thì thôi. Chỉ nghĩ đến đây thôi, Ji-won đã không thể nào chịu được nữa rồi. Trong quá trình điều trị, Su-min thường xuyên đến bệnh viện thăm Ji-won và khích lệ tinh thần. Cũng vì hành động này của Su-min, Ji-won cảm kích cô, cùng vì gia đình chồng của cô chưa từng tới thăm cô. Bù đắp lại, Ji-won được bạn thân Su-min chăm sóc tận tình. Đôi giày cao gót của Su-min đã thu hút sự chú ý của Ji-won. Sau khi Ji-won hóa trị xong, người đàn ông nói với Ji-won rằng người bảo hộ phải đến thì cô mới tiếp nhận điều trị tiếp được, đến để trả viện phí hoặc đưa cô về nhà. Ji-won cố gắng gọi điện cho chồng nhưng chỉ nghe thấy tiếng tít tít. Ji-won bất lực gửi tin nhắn cho chồng của mình. Cuộc sống sau này của Min Hoan, Ji-won đã lo liệu xong xuôi. Chẳng nhẽ đến tiền viện phí mà Min Hoan cũng không trả cho cô được hay sao? Dù là như thế, Ji-won cũng không nhận được bất kỳ sự phản hồi nào từ cái gia đình đó. Ji-won không còn cách nào khác, chỉ đành bất lực xuất viện. Cô quyết định về nhà để nói chuyện đầu đuôi với chồng của mình. Tài xế taxi thấy Ji-won bị bệnh thì cũng động viên cô mau chóng khỏe lại. Ji-won cũng không nghĩ nhiều, cô kể lại hoàn cảnh của mình một cách chi tiết. Tài xế an ủi cô đi theo con đường của ông đến cuối để biết chắc kết quả. Lời nói vừa dứt, tài xế đột nhiên quay xe sang trái và đi con đường khác. Sau khi xe đi qua đường hầm dài, một rừng hoa anh đào nở rộ hiện ra trước mắt Ji-won. Ji-won ngỡ ngàng ngắm nhìn rừng cây trước mặt mình. Vừa bước vào nhà, cô đã nhìn thấy một đôi giày cao gót màu đỏ. Ji-won nhận ra đây là đôi giày của Su-min. Cô từ từ bước vào nhà một cách chậm rãi thì thấy tiếng động trong phòng ngủ. Su-min khen Min Hoan thật thông minh, sao mà biết trước để mua bảo hiểm cho vợ vậy. Min Hoan đắc ý nói rằng bố cô ta cũng là một bệnh nhân ung thư, sớm muộn gì cô ta cũng bị. Chi bằng anh cứ mua một cái để phòng trường hợp đó xảy ra. Ji-won ngỡ ngàng khi nghe thấy chồng và bạn thân của mình lại bán đứng mình như thế. Ý định của hai người là đợi khi Ji-won qua đời sẽ dùng tiền bảo hiểm đó mua nhà mới. Su-min cảm thấy Ji-won sống lâu quá nên định ra tay sớm hơn một bước. Nghe được những lời này của chính bạn thân mình, Ji-won không dám tin đây là sự thật. Chỉ khi nhìn thấy bức ảnh của bố mình bị bôi bẩn, Ji-won không thể kiềm chế được nữa mà lao vào phòng bắt gian tại trận. Cô định sẽ báo cáo hành vi phạm tội của hai con người ác nhân thất đức này. Min Hoan chẳng có chút sợ hãi nào, bởi vì trong mắt anh cô đã chẳng còn giá trị gì nữa rồi. Su-min ngồi xổm trước mặt Ji-won và nhắc nhở Ji-won rằng dù sao thì Ji-won cũng sẽ chết, sao lúc nào cũng chỉ nghĩ cho mỗi bản thân mình. Sau khi nghe điều này, Ji-won tức giận đánh Su-mi tên cặn bã, thấy vậy liền đẩy vợ mình sang một bên. Ji-won đã bị chồng hãm hại theo cách này. Tuy nhiên ông trời có mắt, Ji-won đã du hành về 10 năm trước. Ji-won vừa mới tỉnh lại, cô nhìn thấy người chồng cặn bã đang đứng trước mặt mình. Anh ta vòng tay ôm lấy eo Ji-won. Ji-won sợ hãi đến mức hét lớn lên. Ji-won tức giận chộp lấy bất cứ thứ gì cô muốn và ném vào tên cặn bã, sau đó nắm tóc anh ta. Ngay khi tên cặn bã sắp phát điên, hai người bị giám đốc Ji huynh tách ra. Cô loạng choạng và gần như ngã xuống mặt sàn, may mắn thay Ji huynh đã đỡ lấy cô. Lúc này Ji-won chú ý đến tay của mình, cô phát hiện vết bỏng và lỗ kim đã biến mất. Ji-won cảm thấy có điều gì đó không đúng, cô ngay lập tức soi mình trong gương. Lúc này cô mới biết mình không còn bị bệnh tật hành hạ nữa. Bởi vì quá sợ hãi nên cô lùi lại, cô không cẩn thận làm rơi đống đồ ở trên bàn xuống sàn.
Ngay khi ấm siêu tốc sắp rơi trúng người cô, Ji Huynh đã một lần nữa cứu Ji-won. Nhìn hai tên cặn bã đã giết mình, Ji-won sợ hãi từ tận đáy lòng. Cô mở cửa và tuyệt vọng chạy ra ngoài. Cô không may va phải một người đàn ông. Lúc cô sắp ngã cầu thang, Ji Huynh đã kịp thời xuất hiện đỡ lấy Ji-won. Chỉ trong một thời gian ngắn, Ji Huynh đã cứu cô 3 lần, có vẻ như đây không phải là sự trùng hợp. Một lúc sau, cảm xúc của Ji-won cũng dần ổn định. Cô tận dụng khoảng thời gian này ngắm nhìn mọi thứ xung quanh. Cô rất ngạc nhiên khi thấy các bảng quảng cáo đều viết năm 2013 Ji Huynh giúp Ji-won nhặt lại đôi giày. Một lúc sau, Ji Huynh đưa Ji-won về nhà, đồng thời đưa cho cô ấy một ít tiền mặt. Sau khi đi vào trong nhà, Ji-won ngay lập tức mở tủ lạnh ra xem. Cô xem qua ngày sản xuất trên một số sản phẩm, tất cả đều là năm 2013. Cô bắt đầu sắp xếp lại đồ đạc trong nhà. Ji-won chắc chắn năm 2013 không phải là mơ, đồng thời cô cũng biết Ji Huynh là ai. Anh ấy sở hữu tập đoàn thực phẩm và tài chính, vài năm nữa anh ấy sẽ được kế nhiệm công việc kinh doanh của gia đình. Ji-won không khỏi thắc mắc liệu linh hồn của cô có thực sự du hành về quá khứ hay không. Đột nhiên cô nhớ tới số tiền mặt Ji Huynh đã đưa, sau đó cô để tiền dưới khay. Một trong số chúng có hình trái tim ở trên đó. Ji-won nhớ rằng tài xế taxi đã đưa tờ tiền đó cho cô. Nghĩ đến đây cô không khỏi bật khóc, hóa ra bố của Ji-won luôn viết nguệch ngoạc trên tiền mặt. Ông nghĩ đó là tình yêu, có nghĩa là ông sẽ làm tất cả những gì con gái muốn. Xem ra người bố quá cố đã cho con gái mình một cơ hội sống khác. Ji-won không thể kiểm soát được cảm xúc của mình, cô bật khóc nức nở. Đột nhiên có ai đó mở cửa nhà, không ai khác chính là tên cặn bã Min Hoan. Hai người đi đến một quán nhậu. Min Hoan hỏi Ji-won tại sao lại có thai. Lúc này Ji-won mới nhớ ra cô đã không thể ăn bất cứ thứ gì nên tưởng mình đã có thai. Thực chất là viêm dạ dày do quá căng thẳng. Ji-won còn chưa trả lời câu hỏi. Min Hoan bảo cô không còn nhỏ nữa, nếu giờ mà sinh con là đi cả sự nghiệp. Thậm chí Ji-won sẽ còn trở thành bà nội trợ. Anh ta muốn Ji-won phá thai, còn về chi phí anh ta sẽ trả một nửa. Bởi vì chẳng được lợi lộc gì nên anh ta thực sự không muốn có con. Nếu như Ji-won đã không chết một lần thì có lẽ cô đã tin lời anh ta nói. Cô ấy nói mình không có thai. Lúc đầu Min Hoan rất vui sau khi nghe bệnh, nhưng sau đó sắc mặt anh ta ngay lập tức thay đổi. Ji-won đề xuất chia tay với anh ta, nói xong cô đứng dậy rời đi. Min Hoan ngay lập tức chặn Ji-won lại. Anh ta tưởng Ji-won đang mang thai nên hôm nay mới cố gắng kiềm chế. Anh ta hỏi Ji-won tại sao lại muốn chia tay. Ji-won biết anh ta là một kẻ điên, vì vậy cô đã lớn tiếng kêu gọi sự giúp đỡ. Một lúc sau cả hai được đưa về đồn cảnh sát. Cảnh sát chỉ muốn đôi bên làm hòa với nhau, bởi vì bọn họ không muốn quan tâm đến chuyện cãi nhau của cặp đôi yêu nhau. Min Hoan cư xử rất nhẹ nhàng, thay vào đó Ji-won lại trở nên vô lý và gây rắc rối. Cuối cùng theo yêu cầu của Ji-won, cảnh sát đưa cô ấy về nhà. Sau khi về đến nhà, Ji-won chỉ muốn rời khỏi nơi đây ngay. Số dư tài khoản chỉ còn 710 won. Bây giờ cô ấy mới nhớ ra, bởi vì sợ chia tay với Min Hoan, cô đã làm mọi thứ anh ta yêu cầu. Anh ta đã lấy rất nhiều tiền của cô, dùng thẻ và khoản vay tiền mặt của cô. Với tình hình như thế này, cô không thể chạy trốn với số tiền 710 won. Lúc này cô nhận được tin nhắn từ Min Hoan, anh ta xin lỗi Ji-won. Ngoài ra còn nói sẽ mua cho cô một cái túi ngay khi cổ phiếu lên giá rồi sau đó kết hôn. Ji-won đột nhiên nhớ ra thành công duy nhất trong cuộc đời Min Hoan chính là mua cổ phiếu. Vì vậy cô lên kế hoạch đầu tư trước để vượt qua những khó khăn hiện tại. Ngày hôm sau, Ji-won đã đi kiểm tra sức khỏe. Kết quả cho thấy hiện tại cô chỉ bị viêm dạ dày nhẹ, chưa tiến triển đến mức ung thư. Ji-won rất vui vì muốn bản thân mình tiến bộ hơn nữa. Ji-won đã đọc rất nhiều sách. Ji-won tình cờ gặp Ji Huynh, cô đã đãi anh ấy một bữa ăn, coi như đó là lời cảm ơn vì hôm qua đã giúp đỡ cô. Đột nhiên Ji-won nhìn thấy vết sẹo trên tay Ji Huynh, hình dạng giống hệt vết sẹo của cô ở năm 2023. Ji-won không khỏi có chút nghi ngờ, có điều cô ấy cũng không nghĩ nhiều. Sau khi dùng bữa xong, Ji-won tạm biệt Ji Huynh rồi đi về nhà. Tối nay Ji-won đã viết ra những thứ mà cô sẽ từ bỏ sau khi kết hôn. Ngày hôm sau, Ji-won nhìn thấy Min Hoan ở công ty cô, vì tránh né anh ta mà đã leo hàng 10 tầng cầu thang. Sau khi ngồi vào bàn làm việc, cô đã dùng tiền đầu tư vào cổ phiếu. Đột nhiên có người làm cô giật mình, hóa ra là bạn thân Su-min. Cô ta hỏi Ji-won tại sao lại phớt lờ mình. Ji-won suy nghĩ rồi kể một câu chuyện. Có người phụ nữ bị ung thư giai đoạn cuối nhìn thấy chồng mình và bạn thân ở trên giường. Ôi, người bạn đó còn tệ hơn cả ông chồng, thật thô thiển, sao cô ta có thể làm vậy với bạn thân của mình. Dù thế nào thì cô ấy cũng sẽ chết, nên có lẽ cô ấy nghĩ thế là ổn. Sau khi nghe vậy, Su-min nói với Ji-won nếu cô ta chết, Ji-won có thể lấy mọi thứ của cô ta, nhưng nếu Ji-won chết cô ta cũng vậy. Ji-won chỉ có thể đè nén cơn tức giận. Quản lý Kim gọi Ji-won đến hỏi chuyện, ông ta cho rằng dự án của Ji-won rất tệ. Tuy nhiên Ji-won biết rằng sau khi dự án của cô bị quản lý Kim phủ nhận, Su-min sẽ đề xuất muốn có nó mà không thay đổi một từ nào. Cũng nhờ dự án này mà cô ta đã trở thành nhân viên chính thức và còn được thăng chức. Sau khi bị quản lý Kim mắng lúc Ji-won đang tìm cách phản công thì nhìn thấy cô Giang đi vào. Ji-won biết rằng cô Giang là một người rất có năng lực. Quản lý Kim đã ngăn cản việc thăng tiến của cô ấy. Vì vậy Ji-won quyết định thiết lập mối quan hệ tốt với cô ấy. Tuy nhiên chưa kịp mở lời thì cô Giang đã bị gọi đi. Cô Giang thản nhiên đặt chiếc cốc xuống mép bàn. Ji-won nhớ lại kiếp trước cô vì để chiếc cốc không bị rơi không cẩn thận vấp phải chiếc hộp. Do bị va đập nên đầu gối có vết bầm tím. Nghĩ tới đây Ji-won quyết định thử xem sao. Lần này cô đã thành công ngăn chiếc cốc bị rơi. Cô không thể kìm được sự phấn khích. Lúc cô ấy đi ra ngoài, Min Hoan bám theo cô, vì để tránh né anh ta Ji-won tăng tốc bước đi. Cô vô tình va phải vào chiếc tủ nhỏ, may thay Ji Huynh đã kịp thời kéo cô lại. Cô hoảng hốt đi vào nhà vệ sinh. Ji-won không hiểu rõ ràng chân cô đã va vào tủ.
cảm giác giống y hệt nhưng lại không có vết bầm tím. Ji Won cũng không suy nghĩ nhiều, Min Hoan lại tìm đến cô. Lần này không may mắn lắm, cô ấy va vào một chậu cây, cuối cùng cũng có vết bầm tím ở chân. Ji Won nhận ra rằng cô đã tránh nhưng vẫn không thể tránh được. Nghĩ đến đây Ji Won có chút sợ hãi, nếu là vậy thì cô sẽ phải bị bệnh ung thư, bị cắm sừng rồi bị giết. Nhưng vết sẹo trên cánh tay quả thực đã biến mất. Trở lại bàn làm việc, Ji Won nhận được ảnh chụp màn hình từ Min Hoan. Anh ta đã bán hết cổ phiếu để trả lại cho Ji Won, đồng thời cũng cho biết đã mua công nghệ TKU. Theo như Ji Won nhớ thì TKU là một công cụ bơm xá nổi tiếng. Giám đốc điều hành đã bỏ trốn ra nước ngoài, cổ phiếu đang bị niêm yết. Min Hoan đã bán cổ phiếu và mua TKU, cô cũng đã mua cổ phiếu và Min Hoan đã bán nó. Ngay khi Ji Won đang trầm tư suy nghĩ, cô thấy vết sẹo trên cánh tay của Ji Huynh. Đầu gối đáng lẽ bị bầm tím do cốc cà phê nhưng lại là do chậu cây. Nghĩ đến đây Ji Won tìm cách để tự cứu mình, chuyện gì đến rồi cũng sẽ đến. Nó chỉ cần xảy ra với ai đó là được, và ứng cử viên sáng giá nhất chính là Sumin. Ji Won nói mình có một ít rác cần phải vứt đi, cô nhờ Sumin làm hộ mình. Ji Won đã không nói điều này trước mặt Sumin. Cô đã thèm muốn rác của tôi mà cô cứ lấy đi, cưới chồng tôi đi. Ji Won cần một người đánh cắp vận mệnh của mình và người đó không ai khác chính là bạn thân Sumin. Sáng nay ở trong thang máy, quản lý Kim nhìn thấy giám đốc Ji Huynh. Ông ta cố tình lớn tiếng mắng Ji Won phải chăm chỉ làm việc. Sumin ngay lập tức lên tiếng, cô ta phản biện lại lời của quản lý Kim, nói Ji Won làm việc rất chăm chỉ. Sau đó nhấn mạnh ly cà phê trong tay Ji Won. Quản lý Kim nghe vậy liền chỉ trích Ji Won đang trong giờ làm mà đi mua cà phê. Thấy quản lý Kim cứ liên tục cằn nhằn, Ji Huynh không hài lòng tung ra một cú đấm vào tường. Sau đó Ji Huynh gọi Ji Won lên sân thượng. Thực ra anh lo lắng Ji Won cảm thấy ngại khi uống cà phê trong văn phòng, hoặc bị người khác gây khó khăn, đó là lý do tại sao anh làm vậy. Ngay khi Ji Huynh đang định rủ Ji Won đi chơi cuối tuần, Sumin đột nhiên xuất hiện, nói cuối tuần này cô ta và Ji Won đi ăn ở nhà hàng thịt nướng. Một lúc sau Ji Won mang thuốc giảm đau đến cho Ji Huynh. Không ngờ Ji Huynh chia đôi số thuốc, anh bảo Ji Won hãy chăm sóc tốt cho bản thân. Tuy nhiên cảnh ở trong văn phòng đều bị Min Hoan nhìn thấy. Anh ta ngay lập tức đưa Ji Won vào nhà kho nói chuyện. Anh ta nghi ngờ Ji Won yêu Ji Huynh nên mới chia tay với mình. Ji Won còn chưa kịp mở lời, tên khốn lại cảnh báo cô ấy Ji Huynh còn trẻ và anh ấy là quản lý nữa, nên đừng nghĩ là anh ấy có quyền lực. Anh ta trách Ji Won suy nghĩ quá nông cạn, không khác gì đồ lén lút. Ji Won lười giải thích nhưng vì sợ anh ta sẽ gây rắc rối, cô nói dối rằng mình chia tay với anh ta là vì mối quan hệ của hai người không còn như trước nữa. Không biết đâu, em không muốn nói đâu. Quả nhiên Min Hoan đã bị lừa, tin rằng đó là thật nhưng cần phải hôn nhau để xóa đi mối thù trước đó. Ngay khi Ji Won chuẩn bị tấn công Min Hoan, cô Giang bất ngờ mở cửa ra. Min Hoan vội rời đi trong sự hoảng loạn. Cô Giang nói rằng ngay cả những người yêu nhau tiếp xúc cơ thể không mong muốn cũng là một điều tệ hại. Thực ra cô Giang chỉ đang nhớ lại quá khứ của mình và đã hối hận rất nhiều. Cô mong rằng Ji Won đừng phạm sai lầm như cô đã mắc phải. Nhìn cô Giang rời đi, Ji Won tự hỏi cô Giang đến là vì lo cho mình sao? Rất nhanh đã tới giờ ăn trưa, Sumin ngỏ ý muốn ăn cùng với Ji Won, nhưng lại đi bên cạnh tên khốn Min Hoan. Sumin đã đi vào nhà vệ sinh rồi sau đó mới ra ngoài lấy thức ăn. Ji Won thấy cô ta lấy rất nhiều thức ăn. Cô nhớ lại lúc trước Sumin cố tình làm cô ngã, thậm chí còn đổ thức ăn lên mặt cô. Lúc Sumin chuẩn bị gây rắc rối, Ji Won đã nhanh trí thay đổi cục diện, cố tình gài chân cô ta. Nào ngờ cô ta đã va vào người Min Hoan, tên khốn này rất xứng đáng bị như vậy. Ji Won bước tới cô vừa xin lỗi Sumin vừa nhắc nhở cô ta rằng chiếc áo sơ mi hàng hiệu này rất đắt tiền. Sumin đã rất hoảng sau khi nghe điều này. Cô ta thậm chí không đủ khả năng chi trả. Ji Won hài lòng đứng dậy nói rằng mình đi tìm một ít khăn giấy. Thực ra đây chỉ là bước đầu tiên trong quá trình trả thù của cô ấy. Đột nhiên có người trong nhà vệ sinh lên tiếng đang rất cần băng vệ sinh. Sau đó người phụ nữ liên tục cảm ơn Ji Won. Ji Won tình cờ nhìn thấy quần của người phụ nữ đã bị bẩn. Ji Won chu đáo giúp cô ấy che đi vết bẩn, hành động này khiến người phụ nữ càng cảm động hơn. Trước khi Ji Won và cũng có người đã vào đây, cô đã nhờ người đó giúp mình, nhưng người đó cứ cầu nhau, không ai khác chính là Sumin. Thế là cả 4 người đã cùng nhau ngồi vào bàn ăn trưa. Sumin than thở Hyeon ăn quá nhiều. Lúc đầu Hyeon không hiểu ý của Sumin là gì, cô chỉ có thể giải thích rằng phụ nữ hay đàn ông đều phải ăn thật nhiều để làm việc lớn. Tuy nhiên sau khi Sumin biết được ông của Hyeon đang bán một số mặt hàng như đậu phụ giá đỗ, thái độ của cô ta ngay lập tức thay đổi. Ji Won nói khéo người Hàn sống nhờ cơm, Hyeon đã rất vui sau khi nghe điều này. Sắc mặt Sumin không vui chút nào, cô ta chuyển sang sỉ nhục Ji Won ăn nhiều cái gì cũng ăn được. Min Hoan rất thích thú sau khi nghe vậy, anh ta nghĩ Sumin nói rất đúng. Tuy nhiên Sumin trách anh ta đã không nói điều đó với Ji Won. Hyeon cũng nhận ra mối quan hệ giữa ba người. Bọn họ Min Hoan nói Ji Won thật may mắn khi có người bạn như Sumin. Ji Won đang ăn không khỏi bị sặc, thấy vậy Hyeon đã đứng lên và đi lấy nước cho Ji Won. Sumin bảo Hyeon lấy cho mình nữa, sao tôi phải lấy cho cô? Đằng nào thì cô cũng đi rồi mà cho cả tôi nữa, vì đằng nào cô cũng đi làm rồi, cô làm luôn việc của tôi nhé. Mặc kệ phản ứng của Sumin, Hyeon thản nhiên đi lấy nước. Sumin không khỏi của trách Hyeon là con nhỏ. Ji Won thẳng thắn nói rằng dù Hyeon còn trẻ nhưng đồng cấp với cô ta. Thấy vẻ mặt ngạc nhiên của Sumin và Min Hoan, Ji Won nhận ra mình đã nói quá lố. Cô lấy cớ quay trở lại văn phòng làm việc, nhờ Min Hoan ăn trưa với Sumin và chú ý đến cô ta. Ji Won đi tới xin lỗi Hyeon, không ngờ Sumin lại thô lỗ đến vậy. Đồng thời Hyeon đã biết người phụ nữ phớt lờ cô trong nhà vệ sinh chính là Sumin. Sau đó cả hai trở lại văn phòng làm việc.
Sumin cảm thấy rất ghen tị sau khi nhìn thấy điều này. Lúc cô ta và Min Hoan trở lại văn phòng, cô ta nhấn mạnh Ji Won có lẽ đang tức giận vì chiếc áo giả vờ tỏ ra có lỗi. Min Hoan ngay lập tức an ủi cô ta. Lúc này mọi người ùn đẩy nhau vào trong thang máy. Khoảng cách chật hẹp khiến bầu không khí có đôi chút khó xử. Sumin nhớ lại hành vi lúc nãy của Min Hoan, cô ta không muốn bỏ lỡ cơ hội làm tổn thương Ji Won. Vì vậy cô ta bắt đầu thu hút anh ta, không ngạc nhiên gì khi tên cặn bã có chút phấn khích trước sự tấn công của Sumin. Chỉ vì Hee-yeon đóng đinh tài liệu theo chiều dọc, cô ấy bị quản lý Kim mắng. Mọi người đều biết Hee-yeon chính là người đang được cô Giang dẫn dắt. Lời nói gắt gỏng của quản lý Kim như một cái tát vào mặt cô Giang. Sumin ngay lập tức nháy mắt với cô Giang, bảo Ji Won mau lấy cho cô Giang chút cà phê. Rồi cô ta lấy cớ muốn trở thành nhân viên toàn thời gian để quản lý Kim xem qua đề xuất của mình. Thậm chí công khai mời ông ta ra ngoài hít thở không khí. Mọi người đều cảm thấy rất khó chịu với hành vi của cô ta. Ji Won cảm thấy đã đến lúc phải thu phục. Vì vậy cô đã tìm đến cô Giang, hy vọng cô Giang sẽ xem qua dự án này. Tuy nhiên Sumin đã tình cờ nhìn thấy cảnh này, cô ta cũng đã nhớ tên của dự án hộ gia đình đơn thân. Một lúc sau, Ji Won và Hee-yeon cùng nhau ăn bánh và uống cà phê. Hee-yeon mời Ji Won đi chơi vào cuối tuần, nhưng Sumin cũng đã hẹn với cô. Nhưng Ji Won nghĩ là cô sẽ không đi. Hee-yeon hỏi đó là lịch hẹn gì, họp lớp thôi, vậy cô phải đi chứ. Về đó gặp lại tình đầu và cảm nhận sự tiếc nuối. Như thế cô mới có thể tiếp tục cuộc sống của mình. Thực ra ở trường Ji Won không nổi bật lắm, cũng không biết mối tình đầu của mình ở đâu, đang làm gì. Có lý do nào để cô tìm lại quá khứ đáng xấu hổ đó không? Hee-yeon động viên Ji Won, nếu như Ji Won không đi đó sẽ mãi là quá khứ đáng tủi nhục. Nhưng nếu cô có thể đi và sửa lại nó, đó sẽ là lịch sử. Chiều nay Ji Won gặp cô Giang, cô muốn mời cô Giang làm việc cùng với mình. Nhưng cô Giang nghĩ rằng không nên hợp tác ngoài lề trong môi trường công sở. Quản lý Kim có cái nhìn khác với hai người. Ji Won thẳng thắn cho biết quản lý Kim thậm chí còn không đọc qua nó. Hóa ra quản lý Kim chưa bao giờ xem qua các dự án của Ji Won và cô Giang. Ông ta chỉ giả vờ đọc qua, tuy nhiên cô Giang không tin điều đó. Ji Won chỉ có thể nói cho cô Giang biết sự thật. Hóa ra quản lý Kim không khác gì một kẻ biến thái, phân biệt phụ nữ đi làm có bạn trai và phụ nữ có gia đình. Kể từ khi ông ta tấn công cô Giang và bị cô Giang từ chối, ông ta thường xuyên phủ nhận kế hoạch của cô Giang. Lý do ông ta đã thăng chức làm quản lý là vì trên dự án đề xuất của cô Giang có tên ông ta. Ji Won quyết định nộp lại đề xuất như cũ. Nếu như cô Giang chắc chắn rằng quản lý Kim đã không đọc nó thì hai người sẽ hợp tác với nhau. Cô Giang đã chịu đựng đủ rồi, cô đồng ý cá cược. Ngày hôm sau, Ji Won nộp đề xuất cho quản lý Kim, không ngờ quản lý Kim lại kỹ lưỡng nghiên cứu. Đột nhiên ông ta cảm thấy có gì đó không đúng. Vì thế ở trước mặt mọi người ông ta lớn tiếng mắng Ji Won. Đề xuất lần trước cô đưa cho tôi còn tốt hơn thế này nhiều. Dù bị mất mặt nhưng Ji Won cảm thấy rất vui, bởi vì nó đủ để chứng minh rằng quản lý Kim không đọc qua đề xuất. Cô Giang không dám tin, bây giờ cô mới hiểu tại sao mọi thứ không đi theo hướng của mình. Lúc này hai người chính thức trở thành đối tác, đương nhiên còn có Hee-yeon nữa. Tuy nhiên Sumin đã nhìn thấy cảnh ba người vui vẻ. Cô ta cảm thấy có điều gì đó rất đáng nghi. Vì vậy cô ta đã lặng lẽ bước đến bàn làm việc của quản lý Kim xem qua đề xuất của Ji Won. Tối nay cô ta còn hẹn quản lý Kim uống rượu, cố tình khiêu khích ông ta, nói Ji Won học đại học Hanwoo rất đầy tham vọng. Ji Won thậm chí cho rằng ông ta không đánh giá cao đề xuất và không có gu thẩm mỹ. Quản lý Kim ngay lập tức nổi giận. Sumin rót cho ông ta một ly rượu để bình tĩnh lại. Cuộc trò chuyện đã thay đổi và dự án đề xuất được nói đến. Sumin muốn phát triển cùng quản lý Kim, cô ta nghĩ nó sẽ rất thành công. Quản lý Kim còn chưa kịp phản ứng gì, Sumin tỏ ra vẻ dễ thương, chỉ mất vài giây đã có thể thao túng. Ông ta thậm chí còn ám chỉ hai người không chỉ là đồng nghiệp. Quản lý Kim nghe vậy, hai đôi mắt của ông ta đã đẫm lệ, không khỏi khiến ông ta nghĩ đến một gia đình hạnh phúc, cũng như niềm vui được làm cha. Nước mắt của ông ta vô thức rơi. Ông ta vui vẻ đồng ý với lời đề nghị của Sumin. Mặt khác, Min Hoan đang trút giận với bạn của anh ta đã thích Sumin, nhưng vì cô ta là bạn thân của bạn gái nên anh ta không thể thử. Đồng thời anh ta chỉ xem Ji Won là con rối hôn nhân để lo chuyện gia đình. Ji Won vẫn đang ở công ty làm việc, đột nhiên cô nhìn thấy một hộp quà ở trên bàn. Ở trong còn có một tấm thiệp do Sumin viết, món quà là đôi bông tai. Hy vọng Ji Won sẽ đeo nó đi tới buổi họp lớp. Một lúc sau, Ji Won chuẩn bị tan làm, cô nhận được tin nhắn từ Sumin. Tối nay cô ta sẽ qua đêm tại nhà Ji Won. Hóa ra lúc Ji Won còn sống, cô ấy đã đeo đôi bông tai đi đến nhà hàng thịt nướng. Lúc đi tới nơi cô mới biết đó là buổi họp lớp. Ngay khi cô quay người rời đi thì tình cờ gặp phải kẻ bắt nạt học đường. Sumin hào hứng chạy đến chào hỏi cô ta, còn nói rằng nếu không nói dối thì Ji Won nhất định sẽ không đến. Khi đó Ji Won đã đi vào nhà vệ sinh, cô nhờ Sumin mang túi ra cho mình, cô muốn đi về nhà. Cùng lúc đó kẻ bắt nạt đi vào nhà vệ sinh bàn luận về sự nghèo khó của Ji Won. Nếu không nhờ có Sumin thì Ji Won làm sao có đủ tiền ăn ở nhà hàng này. Ji Won ngay lập tức nhớ lại quá khứ mình bị bắt nạt ở trường. Bất giác cô ôm lấy đôi chân của mình. Sumin của chúng ta quá tốt bụng rồi, chúng ta phải chăm sóc cậu ấy. Có thấy đôi bông tai của cậu ta không? Cậu ta bắt chước phong cách của Sumin. Cách xa cả mét tôi cũng có thể thấy nó là giả. Đột nhiên bọn họ nhớ ra vừa rồi Ji Won chưa có về chỗ, đoán cô ấy đang trốn trong nhà vệ sinh. Kẻ bắt nạt đi hết phòng này đến phòng khác để tìm kiếm, cuối cùng cô ta đã tìm thấy Ji Won. Cậu đã ở đây suốt à, sao lại giả vờ như không vậy, con danh đáng ghét. Nghĩ đến đây trong lòng Ji Won có chút sợ hãi, cô đang nhắn tin bảo Sumin đừng đến nhà thì đột nhiên nhận được tin nhắn của Min Hoan. Đây không phải là cơ hội để hai tên khốn đến với nhau sao? Thế là cô gửi tin nhắn cho Min Hoan nói mình đang trên đường về nhà.
Sumin thấy Ji Won trả lời không có cảm xúc gì. Cô ta tức giận quyết định không đi đến nhà Ji Won nữa. Ji Won vừa trở về nhà thì nhìn thấy đôi giày của Min Hoan, không ngờ anh ta đến sớm vậy. Ji Won bây giờ mới thấy tin nhắn không đến của Sumin. Ngay khi Ji Won đang suy nghĩ phải nên làm gì, Min Hoan bước ra với chiếc khăn tắm. Anh ta thực sự đã cởi nó ra khỏi người mình. Ji Won không khỏi hét lớn lên. Tên khốn Min Hoan đã có những bước tiến điên cuồng muốn khoe thân trước mặt Ji Won. Đúng lúc có tiếng chuông cửa, Ji Won ngẫu nhiên có được cái cớ để chạy ra ngoài, nhưng cả hai người đều không có ai đặt gà rán. Min Hoan nghĩ rằng người giao hàng đã giao nhầm địa chỉ. Thấy người giao hàng vẫn chưa chịu rời đi, anh ta nóng vội đi đến cửa và bảo người giao hàng mau rời đi. Ji Won nhân cơ hội anh ta không để ý, cô đẩy anh ta ra ngoài, sau đó nhanh chóng khóa cửa lại. Ji Won sợ hãi giữ chặt cánh cửa. Min Hoan ở bên ngoài không ngừng la hét bảo cô mở cửa. Ji Won gửi tin nhắn cho anh ta. Cô cảm thấy rất bối rối khi anh ta làm như vậy. Cô nghĩ mình cần chút thời gian, nếu cảm thấy không ổn thì cứ nói với cô. Không ngờ thủ thuật này có tác dụng. Min Hoan trả lời sẽ rời đi ngay. Tuy nhiên anh ta tựa người vào cửa đang cố gắng giải thích hành vi của mình vừa rồi, nhưng càng giải thích càng tức giận. Anh ta nói Ji Won chỉ có da bọc xương, chẳng có gì mà nhìn. Dù sao thì anh ta cũng xin lỗi chuyện tối nay. Sau khi Min Hoan rời khỏi căn hộ, người giao hàng lúc nãy đang trốn ở một bên. Hóa ra Ji huynh vì để cứu Ji Won, anh đã cố ý sắp xếp người giao hàng đến nhà Ji Won. Lúc này Ji Won để hết quần áo lên giường rồi nhìn vào trong gương. Tuy nhiên cô vẫn không thể chọn được bộ đồ nào phù hợp. Ji Won mở ngăn đựng mỹ phẩm ra, bên trong chỉ có một thỏi son và một tuýp phấn mắt. Màu sắc của nó thực sự rất khó để diễn tả. Cô đột nhiên nhận được tin nhắn của Sumin, nhắc Ji Won đừng quên tham dự buổi họp lớp. Ji Won biết rõ cô không thể trở nên xinh đẹp chỉ sau một đêm. Ji Won thực sự không biết phải nên làm sao. Sáng ngày chủ nhật, Sumin tiếp tục nhắn tin nhắc nhở Ji Won đừng quên đeo đôi khuyên tai mà cô ta đã mua cho khi đến nhà hàng. Những kẻ bắt nạt học đường nhiệt tình chào đón sự xuất hiện của Sumin, bởi vì Sumin trong mắt những người này rất dễ thương và ngây thơ. Bọn họ cho rằng Sumin thường xuyên bị Ji Won lợi dụng. Tuy nhiên Sumin nói rằng Ji Won rất khiêm tốn, gần đây cũng xinh đẹp hơn rất nhiều, lát nữa cô ấy sẽ đến đây. Cậu ấy đang đến đây á, mấy đứa hãy niềm nở khi cậu ấy xuất hiện nhé. Cậu ấy đang trải qua một thời gian rất khó khăn, tại sao lại phải thế? Sumin nói với mọi người cô ta đã giới thiệu và kiếm cho Ji Won một công việc hợp đồng. Bây giờ cô ấy đang thích thầm Min Hoan. Sau khi nghe điều này, ai nấy đều rất ngạc nhiên. Theo như bọn họ biết, Min Hoan là người Sumin thích. Sumin nhanh chóng cảnh báo mọi người đừng nhắc tới chuyện đó với Ji Won. Tại sao lại không được chứ, cậu ta lại thế rồi đấy. Thì đúng lúc này Ji Won sải bước tiến đến chỗ bọn họ. Mọi người có mặt đều choáng váng trước vẻ đẹp của cô ấy, tất nhiên trong đó cũng có bạn thân Sumin. Hóa ra đêm qua trong lúc Ji Won đang lo lắng về việc ăn mặc, Hee-yeon đã gửi tin nhắn và hẹn cô đi chơi vào thứ Bảy. Sáng thứ Bảy, Ji Won tình cờ đi ngang qua cửa hàng nơi mà Sumin đã mua khuyên tai. Sau khi so sánh, cô nhận ra nó đúng thật là hàng giả. Hee-yeon bất ngờ xuất hiện và gọi Ji Won, cô giật mình làm rơi khuyên tai xuống đất. Ji Won nhặt nó lên, cô ấy có thể nhận ra đây là hàng giả nhưng cô không dám nói với Ji Won. Ji Won thẳng thắn nói Sumin đã tặng nó cho mình. Lúc này Hee-yeon mới nói cái này là hàng giả. Sau đó Ji Won cố ý khoe chiếc khuyên tai của mình, đây là hàng thật nhỉ? Vâng, là hàng thật đó ạ. Sau đó cả hai đi ăn tteokbokki. Ji Won đột nhiên nhắc đến buổi họp lớp vào ngày mai, nhưng Ji Won cho biết cô vẫn chưa quyết định xem có nên đi hay không, bởi vì bản thân cô không nổi trội lắm, cũng đã từng bị bắt nạt. Hee-yeon đã rất sốc sau khi nghe điều này. Cô nghĩ Ji Won nên hỏi lý do tại sao kẻ bắt nạt lại làm vậy với cô. Cần biết là do những người đó bị khùng hay là có lý do thích hợp nào đó để bản thân không phải hối hận về sau. Ji Won nghe vậy thấy cũng hợp lý, cô quyết định sẽ nghe hết câu chuyện trong lúc đi vệ sinh. Nghe thì có vẻ dễ nhưng với người như cô chỉ qua một đêm thì không thể làm được. Ji Won tin rằng có chuẩn bị trước thì sẽ không thất bại. Thế là cô gói 2 cái sủi cảo trên lại và cho vào trong túi. Đã đến lúc Ji Won đền đáp Ji Won. Hee-yeon đưa Ji Won đến một thẩm mỹ viện cao cấp. Hee-yeon cho biết cô sẽ dùng thẻ thành viên của mình để thanh toán. Tất nhiên Ji Won không thể chấp nhận được. Ji Won bảo Ji Won đừng lo lắng. Sau đó cô nháy mắt với quản lý, người quản lý ngay lập tức bổ sung phiếu giảm giá. Sẽ thật đáng tiếc nếu hôm nay nó hết hạn mà không được sử dụng. Nỗi lo lắng của Ji Won cũng được giải tỏa. Và lần này cô ấy cũng đã mở ra một sự thay đổi hoàn toàn mới. Nhìn thấy mình xinh đẹp trong gương, đôi mắt của Ji Won bất giác ươn ướt. Sau đó cô đi chọn trang phục sang trọng. Một lúc sau Ji Won nhìn thấy một chiếc túi quen thuộc. Đó là chiếc túi mà Sumin đã mang nó vào ngày cô qua đời. Hee-yeon cảm thấy nó rất đẹp và có thể mua nó. Tuy nhiên Ji Won cảm thấy không cần, lần sau sẽ mua nó, bởi vì món này cần được mang đến cho người khác. Tối thứ Bảy, Sumin đã gọi điện cho Ji Won. Thực ra Ji Won sớm đã đoán được cô ta muốn mượn đề xuất của mình. Lúc Ji Won còn sống, cô ấy sẵn sàng đồng ý mà không chút do dự. Bây giờ Ji Won không những từ chối ngay còn đặc biệt nhấn mạnh hai người có vị trí khác nhau. Cô thì đã có nhiều kinh nghiệm hơn, còn Sumin rất quá đáng khi bắt cô chạy việc ở quán cà phê. Đừng để tình cảm cá nhân ảnh hưởng tới công việc. Ji Won thậm chí còn không cho Sumin cơ hội để ngụy biện, cô trực tiếp ngắt cuộc gọi. Sumin rất tức giận, ngay lập tức gửi tin nhắn cho Jechi. Cô ta cho biết mình sẽ mua đôi khuyên tai mới. Ngay khi tôi mất cảnh giác, cô ấy quên mất mình là kẻ thua cuộc. Trở lại buổi họp lớp, mọi người đều bị sốc trước vẻ ngoài xinh đẹp của Ji Won. Ngay cả Sumin cũng không thể tin được. Các bạn học nam không ngừng khen Ji Won xinh đẹp. Thấy vậy, kẻ bắt nạt ngay lập tức chế nhạo Ji Won bắt chước bông tai của Sumin. Thoạt nhìn có thể thấy chẳng khác gì một kẻ thô lỗ. Tuy nhiên Ji Won không nói gì cả, cô chỉ tiết lộ hình ảnh đầy đủ của đôi bông tai.
Bạn học nam tinh tế có thể nhận ra rằng đôi bông tai của hai người họ không giống nhau. Đôi của Ji-won trông đẹp hơn nhiều, còn đôi của Su-min trông hơi rẻ tiền. Dư luận ngay lập tức đảo chiều, mọi người đều cười nhạo Su-min đeo hàng nhái. Hóa ra trước khi tham gia buổi họp lớp, Hee-yeon nói với Ji-won khi nói đến hàng nhái có rất nhiều cấp độ khác nhau. Nó không thể xứng tầm để so với hàng thật. Chỉ có một lý do duy nhất khi sử dụng nó chính là sự sỉ nhục. Thế là Hee-yeon cho Ji-won mượn đôi bông tai của mình. Nhớ tới đây, Ji-won đứng dậy đi vào nhà vệ sinh. Cô ấy vẫn chưa quên mục đích đi vào trong đây, sẵn sàng lắng nghe những kẻ bắt nạt nói. Một lúc sau, nhóm bắt nạt học đường đi vào, mọi chuyện xảy ra giống như lúc Ji-won còn sống. Đám người này phát hiện Ji-won vẫn chưa rời khỏi nhà vệ sinh, thế là bắt đầu tìm kiếm cô ấy từng phòng. Nhưng lần này Ji-won đã chủ động đá tung cửa và bước ra. Ji-won bảo đám người đó đừng bận tâm đến mình, cứ tiếp tục nói chuyện. Cô cũng rất tò mò rốt cuộc cô đã làm gì Su-min ở trường trung học. Cậu không biết à? Cậu thèm muốn và sao chép mọi thứ của cậu ấy. Không phải đôi bông tai đó cậu cũng bắt chước Su-min sao? Ji-won nói Su-min đã tặng nó cho cô, sau đó lấy ra thư tặng và chiếc bông tai giả. Thế là cô đã mua một đôi bông tai chính hãng, nhưng cô thấy mình vẫn hợp với đôi bông tai này. Ngoài ra Ji-won cũng rất tò mò cô còn thèm muốn gì ở nữa. Đàn ông Min Hoan, tôi đã nghe cậu để ý đến bạn trai của cậu ấy. Ngoài ra còn có một chàng trai tên là Eun Ho, nghe nói Su-min và anh ấy đã hẹn hò lúc trung học và chính Ji-won đã khiến họ chia tay. Thậm chí Su-min còn nói cô ta đã giới thiệu cho Ji-won một công việc, còn Ji-won đã cướp người đàn ông của cô ta. Sau khi nghe điều này, Ji-won không khỏi giận dữ. Cô nói với những kẻ bắt nạt khi nghe một phần của câu chuyện ít nhất nên xác thực nó trước. Sau đó Ji-won đưa danh thiếp của mình cho những kẻ bắt nạt. Cô công khai mình là trợ lý giám đốc tại Diêu Khai, cô đã vào công ty 7 năm trước. Còn Su-min là được cô giới thiệu vào làm trợ lý giám đốc ở năm thứ 2. Nói rõ hơn thì đó là năm ngoái người bạn này đã xem qua hồ sơ xin việc của Su-min. Rất đúng với thời điểm mà Ji-won đã nói. Ji-won lấy điện thoại ra, cô gọi điện cho tên khốn Min Hoan và bật loa ngoài. Em đang họp lớp, anh đã gọi em sao? Chào các bạn của em đi. Min Hoan vô tư giới thiệu bản thân của mình. Cũng có thể nói việc Ji-won quyến rũ Min Hoan là sai sự thật. Ji-won tự tin bước ra khỏi nhà vệ sinh. Ngay khi cô ấy lấy áo khoác rời đi, Su-min ngay lập tức đứng dậy gọi cô ấy lại. Những kẻ bắt nạt cũng vừa đi ra, người này cho rằng Ji-won nói rất đúng. Nhưng lúc học trung học, chính Ji-won đã nói Su-min bỏ Eun Ho. Bây giờ xung đột được đưa ra bàn luận, Ji-won không còn gì phải lo lắng nữa. Đúng là cô có tình cảm với Eun Ho, nhưng Su-min chưa bao giờ hẹn hò với anh ấy. Bầu không khí đột nhiên yên tĩnh đến lạ. Su-min ngụy biện cô ta biết Ji-won thích Eun Ho nên cô ta không thể nói với Ji-won là hai người đang hẹn hò. Cậu đang nói về cái gì vậy? Cậu nói tôi bảo cậu bỏ anh ta, đó là điều tôi không nên biết sao? Su-min lại thay đổi câu chuyện, nói đó là mối quan hệ bí mật nên không thể nói được. Tôi có biết điều đó không? Cậu nói đi. Kẻ bắt nạt ngay lập tức bảo vệ Su-min, la hét rằng Ji-won thật ghê gớm, tính khí thất thường như vậy thảo nào không có bạn. Cậu cũng đang như vậy mà, hồi đó tôi đâu có làm khó gì mấy người. Cậu quên cậu đã hành hạ tôi trong 3 năm thế nào à? Ji-won không hiểu, thậm chí đã nghe hết lời giải thích và xem danh thiếp của cô, thế mà vẫn nói không thích tính khí của mình. Nếu thẻ của cậu là giả thì sao, giống như chiếc túi giả cậu mang tối nay đấy à? Kẻ bắt nạt rất tức giận, cô ta hét lên và cho biết mình đã mua trả góp 12 tháng bằng tháng lương đầu tiên. Thế thì tôi nên làm gì đây? Cậu nên nói xin lỗi. Lời xin lỗi đó cậu mới là người nên xin lỗi tôi. Bởi vì cô ta đã tin Su-min và bắt nạt Ji-won suốt 3 năm. Bây giờ lại muốn làm điều này trong buổi họp lớp, không muốn xin lỗi chỉ vì muốn bắt nạt Ji-won. Tuy nhiên kẻ bắt nạt không muốn nghe những điều vô nghĩa này. Cô ta chỉ muốn biết Eun Ho và Su-min có hẹn hò hay không. Thì đúng lúc này Eun Ho bất ngờ xuất hiện. Cá nhân anh thừa nhận mình chưa bao giờ hẹn hò với Su-min. Đồng thời lúc này chủ tịch Diêu Khai thúc giục Ji Huynh mau kết hôn. Nhưng Ji-won nói rằng anh ấy đã có người mình thích. Kể từ khi còn nhỏ anh đã nghe theo lời sắp xếp của ông nội. Lần này anh muốn mình tự đưa ra quyết định. Nói chung cuộc trò chuyện giữa hai ông cháu rất khó chịu. Sau đó ông nội nhờ thư ký điều tra xem cháu trai đang phải lòng ai, càng sớm nắm được tình hình thì càng tốt. Hóa ra vài ngày trước Ji Huynh đã liên hệ với Eun Ho nhờ anh ấy đi đến buổi họp lớp và giải quyết một số hiểu lầm. Nó sẽ rất giúp ích cho Ji-won. Nghĩ đến đây Ji Huynh có đôi chút bất an, anh lái xe đi đến địa điểm nơi tổ chức buổi họp lớp. Tình cờ nhìn thấy Eun Ho nắm tay Ji-won, anh ấy đột nhiên lớn tiếng và nói mình thích Ji-won. Sau khi Ji-won rời khỏi buổi họp lớp, ba kẻ bắt nạt thay phiên hỏi Su-min. Tuy nhiên Su-min châm biếm Ji-won được thăng chức nhanh hơn mình. Nhưng kẻ bắt nạt không phải là kẻ ngốc. Nếu như được thăng tiến chức cô ta thì làm sao cô ta là người giới thiệu Ji-won vào làm. Kẻ bắt nạt ở bên cạnh càng tức giận hơn. Vì để xin Su-min bí quyết tìm việc đã mua cho Su-min không biết bao nhiêu thịt. Bây giờ lại nghe được tin cô ta nhận việc thông qua giới thiệu. Kẻ bắt nạt tạm thời bỏ qua mấy việc đó, yêu cầu Su-min giải thích rõ chuyện hẹn hò với Eun Ho. Trên thực tế Su-min không hề liên lạc với Eun Ho. Cô ta cũng rất thắc mắc tại sao Eun Ho lại tới buổi họp lớp. Các cậu vẫn nói chuyện đó sao, là hồi nhỏ thôi, giờ chúng ta 31 cả rồi, thôi đi mà làm. Thế nào mà kẻ bắt nạt học đường có thể bỏ qua nó dễ dàng như vậy? Su-min đã lừa dối suốt thời gian qua, bao gồm cả việc tặng hàng nhái cho Ji-won. Su-min không hiểu sao bọn họ cứ nói đến mấy việc đó. Kẻ bắt nạt đoán rằng Su-min đang tìm cách hãm hại Ji-won. Bởi vì cô ta mà Ji-won đã bị chỉ trích suốt thời gian đi học. Thậm chí còn bảo Ji-won đã cướp bạn trai cô ta, bắt chước cô ta và muốn mọi thứ của cô ta. Tôi đâu có bảo các cậu xúc phạm cậu ấy, các cậu tự bắt nạt cậu ấy, đừng vu oan giá họa cho tôi. Những kẻ bắt nạt cảm thấy thật sáng tạo, Su-min chẳng khác gì một đứa lang loàn.
Sumin nhận ra rằng có đôi chút mất kiểm soát, cô ta xoay người đi vào nhà vệ sinh. Cô ta bị bọn bắt nạt làm cho tức điên, bản thân cô ta cảm thấy mình chẳng làm sai gì cả. Sumin gọi điện cho Ji-won nhưng không có ai trả lời. Lúc Sumin quay trở lại bữa tiệc mọi người đã bỏ về hết, thậm chí không có ai giúp cô ta trông ngó túi xách. Nói cách khác thì Sumin giống hệt như Ji-won hồi đó. Mặt khác, Eun-ho đã thừa nhận rằng anh thích Ji-won ngay khi Ji-won không biết phải làm sao. Ji Huynh đã lấy điện thoại ra và gọi điện cho cô. Anh cần cô giúp đó là về ngân sách quảng cáo của tập đoàn. Ji-won nhìn Eun-ho, cuối cùng cô đồng ý với yêu cầu của Ji Huynh. Tuy nhiên hai người sau một thời gian dài gặp lại vẫn trao đổi số điện thoại với nhau. Sau khi Ji-won rời đi, Eun-ho quay lại và nhìn thấy Ji Huynh, biểu cảm của hai người họ ngay lập tức cứng đơ, dường như biết đối phương đang nghĩ gì. Chuyển cảnh Ji Huynh và Ji-won đi đến phòng trưng bày. Ji Huynh đã đưa ra một đề xuất táo bạo nhưng tập đoàn vẫn rất bảo thủ và cho rằng vẫn còn quá sớm để đầu tư. Anh hy vọng Ji-won có thể Eun-ho ý tưởng của mình. Lúc bước vào phòng trưng bày, Ji-won dựa vào trí nhớ của mình. Cô biết dự án này nhất định sẽ được thực hiện trong tương lai. Cô không thể không đánh giá cao Ji Huynh. Đây là giám đốc Quang, một người rất khó tính, ông ta cũng giống như quản lý Kim, không khác gì là kẻ biến thái. Không được bắt tay với Ji-won, thay vào đó khen ngợi Ji Huynh thông minh, tuyển một cô gái xinh đẹp như thế làm việc sẽ vui hơn. Quả nhiên giám đốc Quang đã kịch liệt phản đối ý tưởng mới của Ji Huynh. Ông ta cảm thấy nó toàn là nội dung không đứng đắn, trên thực tế ông ta chỉ đang giả vờ không hiểu. Vì để giảm bớt sự bối rối, Ji-won ở bên ngay lập tức giải thích rằng rất có thể là do đây là lần đầu tiên ông vào trang này. Lần đầu tiên cô truy cập trang thì thấy anh ấy thật ngon miệng đang chiếu. Qua một thời gian nó sẽ đề xuất nội dung mà ông quan tâm. Tuy nhiên giám đốc Quang tưởng mình bị chỉ trích nên rất tức giận. Công việc của Ji-won ở đây là mỉm cười như một bông hoa, biết thân biết phận mà tém tém cái miệng lại. Ji Huynh nhấn mạnh rằng hôm nay anh đã gọi cho nhân viên đầy triển vọng này đến để nghe ý kiến của cô ấy. Nói xong anh dùng đến danh tính của mình bảo vệ Ji-won. Giám đốc Quang đương nhiên không dám nổi giận với cháu trai của chủ tịch Du. Ông ta chỉ có thể trút giận lên người anh nhân viên đang cười. Trên đường trở về nhà, Ji Huynh cảnh báo Ji-won đừng quen với việc phải nương theo ai khác. Tất cả những gì cô cần là nhận ra những điều tốt đẹp. Ji-won cảm thấy thích thú trước sự trêu chọc của Ji Huynh, cô thỉnh thoảng bật cười. Lúc này cô nhận được cuộc gọi từ Sumin nhưng cô ấy không trả lời. Sau đó Ji-won lại nhận được tin nhắn của Eun-ho gặp lại cô sau gần đấy thời gian nên anh không thể bình tĩnh được. Ji Huynh ở bên cạnh thấy Ji-won hạnh phúc sau khi xem tin nhắn, anh có đôi chút chạnh lòng. Rất nhanh cả hai đã đến tầng dưới nhà Ji-won, hai người nhìn thấy bóng dáng của Min Hoan. Ji-won nhanh chóng chỉnh lại chỗ ngồi, cô cố gắng để không bị anh ta phát hiện, nhưng từ bên ngoài hoàn toàn không thể nhìn thấy trong xe có gì. Ngay khi Ji-won đang phấn khích thì thấy Sumin đang ở phía trước cô, ngay lập tức nằm ngửa. Min Hoan bước tới chỗ Sumin đang ngồi. Hai người cùng nhau đứng trước cửa nhà. Ji-won lúc này mới biết mật khẩu cửa nhà đã được thay đổi. Min Hoan lộ rõ bản chất xấu xa, nhìn chằm chằm vào Sumin. Sau đó anh ta lấy áo của mình khoác lên người Sumin. Thực ra cả đôi bên đều có mục đích. Min Hoan thì muốn biết thêm về Sumin, còn Sumin thì muốn dùng tên khốn này để trả thù Ji-won. Mặt khác, Ji Huynh đưa Ji-won đến một bờ sông. Cô đang suy nghĩ nên giải thích cách cư xử kỳ lạ vừa rồi của mình như thế nào. Ji-won nói với Ji Huynh dù Min Hoan và cô hẹn hò tại công sở nhưng cô không muốn nhắc đến cuộc sống riêng tư của mình. Thật bất ngờ, Ji Huynh thậm chí còn không hỏi anh ấy, nói với Ji-won miễn là cô đưa ra những lựa chọn sáng suốt thế là được. Trên thực tế, Ji-won gần đây đã nghĩ lại, cô đã dành cả đời mong làm hài lòng người khác, đến nỗi cô không còn biết mình là ai. Bây giờ cô đang định học làm giỏ đựng cơm, chưa học trang trí nội thất, học tự vệ. Ji Huynh nghe vậy anh liền ngỏ ý mình có thể dạy Ji-won. Ji-won đột nhiên bật cười, chỉ là cô không hình dung ra dáng vẻ đó. Ji-won cảm thấy mình bị đánh giá thấp, anh có thói quen tháo kính ra. Ji-won vui vẻ nói với Ji-won thay vì đeo kính sao anh không thử đeo kính áp tròng. Đồng thời lúc này Sumin bày tỏ nỗi lòng của mình với Min Hoan. Cô ta cảm thấy Ji-won hành động rất lạ, có cảm giác như giữ khoảng cách với mình, tình bạn không còn như xưa nữa. Min Hoan sau khi nghe vậy anh ta cũng tự hỏi liệu Ji-won có gì đó với Ji Huynh không. Lúc này Sumin tỏ ra vẻ đáng thương nói với Min Hoan một cách rất chân thành. Nếu hôm nay không gặp anh thì cô ta không biết phải đối mặt với chuyện này thế nào. Anh đúng là nhất anh dễ thương nhất, tên khốn Min Hoan sao có thể chịu đựng được điều này. Nhanh chóng gắp thức ăn để giảm sự tập trung, kết quả cả hai cùng nhau gắp một miếng tteokbokki. Lúc này Min Hoan thậm chí còn nghĩ tới tên của đứa con tương lai. Lúc này Ji Huynh đã đưa Hee-jeon về nhà. Trước khi rời đi anh khuyên Ji-won nên gặp gỡ nhiều người trước khi quyết định lập gia đình. Ji-won lầm tưởng anh ấy là một người rất thoáng. Ji Huynh nghe vậy anh không nói nên lời. Do dự một lúc lâu anh vẫn không thể giải thích rõ điều mình muốn bày tỏ. Tuy nhiên vẻ lo lắng của Ji Huynh lại khiến Ji-won bật cười. Sau khi đi vào nhà, Ji-won nhận được cuộc gọi từ Sumin, có điều cô ấy vẫn không bắt máy. Sau đó Sumin gửi tin nhắn giải thích cô ta thực sự không hiểu sao họ lại làm thế ở buổi họp lớp. Ji-won lười để ý, lúc cô đang định đi rửa mặt thì nhận được cuộc gọi từ Min Hoan. Tuy nhiên lúc Ji-won nghe máy thì âm thanh của Sumin phát ra từ đầu dây bên kia. Ji-won ngay lập tức cúp máy. Bây giờ Ji-won chỉ mong một điều, đó là Min Hoan và Sumin nhanh chóng kết hôn. Lúc này Eun-ho cũng gọi điện tới, kể từ khi tốt nghiệp hai người chưa bao giờ liên lạc lại sau nhiều năm. Hóa ra thời còn học trung học hai người đã có một sự hiểu lầm lớn, từ đó trở đi không còn nói chuyện với nhau nữa. Sumin lúc đó thú nhận rằng cô ta đã nói với Eun-ho Ji-won có tình cảm với anh ấy. Có điều Ji-won lại nhầm tưởng rằng mình thích Eun-ho khiến anh ấy cảm thấy tồi tệ. Nghĩ tới đây cả hai không khỏi bật cười.
Tuy nhiên Eun Ho thú nhận rằng chính Ji Won đã từ chối anh vẫn còn giữ bức thư đó. Ji Won đề nghị gặp nhau đồng thời nhớ mang theo thư trả lời. Sáng ngày hôm sau, sự xuất hiện của Ji Won thu hút mọi ánh nhìn ngạc nhiên từ đồng nghiệp. Ji Won rất biết ơn Hee-yeon đã giúp cô thay đổi ngoại hình. Người hưng phấn nhất chính là Min Hoan, anh ta chưa bao giờ thấy bạn gái mình xinh đẹp như vậy, nóng lòng muốn cắn Ji Won một miếng. Tuy nhiên trong mắt Ji Huynh, cách cư xử của hai người trông rất thân mật. Ji Won thậm chí còn cười rất tươi nữa, anh ấy vô tình va vào một số sản phẩm. Su Min vội cúi xuống nhặt sản phẩm lên và nhân cơ hội nịnh nọt. Tuy nhiên Ji Huynh còn không thèm nhìn cô ta, thay vào đó anh bước tới trước mặt Ji Won. Anh nhận xét rằng trang phục của Ji Won có vẻ không thích hợp cho công việc hôm nay. Tuy nhiên Hee-yeon cảm thấy nó rất phù hợp. Cô hỏi Ji Huynh có phải đang chỉ trích Ji Won không? Ji Huynh còn chưa kịp phản ứng, Ji Won đột nhiên phát hiện ra anh ấy hôm nay không đeo kính. Su Min cũng tiến tới và nịnh nọt nhưng bị Ji Huynh cắt ngang. Bạn gái đột nhiên trở nên xinh đẹp lạ thường. Min Hoa nhận được rất nhiều lời khen ngợi. Tuy nhiên anh ta cũng có đôi chút lo lắng, thế là ngay lập tức gọi điện cho Ji Won ra ngoài nói chuyện. Anh ta muốn tuyên bố chủ quyền ngay khi anh ta đang có ý định hôn Ji Won. Cô ấy đã nhanh tay hất ly cà phê vào người anh ta, may thay đó không phải là cà phê nóng. Anh ta ngay lập tức chạy đi thay quần. Đúng lúc Su Min có chuyện muốn nói với Ji Won, phải công nhận kỹ năng nói dối của Su Min rất tốt. Cô ta đổ hết tội cho những kẻ bắt nạt học đường. Có thể cô ta đã phạm sai lầm nhưng cô ta cũng rất dễ nhầm lẫn. Nếu như Ji Won không chớt một lần thì cô có lẽ đã tin tưởng và tha thứ cho Su Min. Tuy nhiên lần này Ji Won muốn trả thù theo cách riêng của mình. Ji Won nghĩ rằng Su Min không có lý do gì để nói dối trừ khi muốn trở thành người xấu, nhưng chỉ có người điên mới làm điều đó. Sắc mặt của Su Min thay đổi rõ rệt, cô ta giả vờ vui vẻ đồng ý với lời Ji Won nói. Tuy nhiên vẫn chưa dừng lại ở đó, Ji Won cảm thấy những kẻ bắt nạt luôn chỉ trích cô về những chuyện thật kỳ lạ. Nhưng lần này cô sẽ không bỏ qua bởi vì không còn là học sinh trung học nữa. Ji Won dự định sẽ gặp Eun Ho và hỏi rõ mọi chuyện. Su Min sợ chết khiếp sau khi nghe điều này. Ji Won nói với Su Min không cần phải lo cho một nửa của mình, bây giờ cô thực sự sẽ không bỏ qua đâu. Su Min cố ý nhắc đến Min Hoan, sợ anh ta không thích nếu Ji Won gặp người đàn ông khác. Ji Won ngay lập tức nói bạn trai không phải là loại người đó. Cô cũng cố tình cho biết cổ phiếu của Min Hoan tăng vọt và kiếm được rất nhiều tiền. Đôi mắt của Su Min sáng rực lên sau khi nghe điều này. Lúc tan làm, Su Min đã dùng kính ngữ khi gọi Ji Won, sau đó muốn mời mọi người đi ăn gà. Tuy nhiên cô Giang phải đi đón con, Ji Won thì phải đi gặp khách hàng. Hee-yeon là người duy nhất muốn đi nhưng bị cô ta phớt lờ. Trước khi thang máy đóng lại, Ji Huynh lao tới, anh căn bản muốn đợi đi sau, nhưng vì thấy Ji Won cũng đang ở bên trong, anh quyết định chen vào. Mọi người ở trong thang máy không ngừng khen ngợi Ji Won, than thở về vận may của Min Hoan. Mặc dù âm thanh không lớn tiếng nhưng vẻ mặt Ji Huynh có vẻ rất gay gắt. Su Min thực sự rất ghen tị. Sau khi ra khỏi thang máy, Ji Huynh không thể kìm lại được, anh gọi Ji Won lại. Anh rất tò mò tại sao hôm nay cô ấy lại ăn mặc như thế này để đi làm. Nhưng sau khi nghĩ lại, anh cảm thấy câu hỏi này không thích hợp, nhưng lòng anh thì không thể vượt qua rào cản. Anh quay lại và nói rằng hôm nay anh đã đeo kính áp tròng như Ji Won bảo. Thế nên Ji Huynh đang tự hỏi liệu Ji Won ăn mặc như thế này có phải là vì ai đó không. Ji Won nói với Ji Huynh lần đầu cô mặc đồ như thế này cảm giác rất thoải mái. Mọi người cũng bắt đầu đối xử khác với cô. Từ giờ trở đi vì lợi ích của mình cô sẽ không ăn mặc quá sang trọng nữa. Ji Huynh rất vui khi Ji Won biết nghĩ cho bản thân, mối quan hệ giữa hai người cũng dần trở nên thân thiết hơn. Lúc đợi xe bus, Ji Won nhớ lại lời của Min Hoan. Anh ta nghĩ Ji Huynh thích Ji Won cộng với lời nói khi nãy của Ji Won. Lúc này Ji Won nhìn thấy Hee-yeon, cô ấy có vẻ rất vui vì đã mua được một chiếc túi. Ji Won muốn bước tới chào hỏi nhưng lại thấy Ji Won đi ra. Mối quan hệ giữa hai người rất thân thiết hơn cả cấp trên và cấp dưới. Ji Won nhớ lại lúc mình còn sống, quản lý Kim đã tố cáo Hee-yeon và Ji Huynh có mối quan hệ không phù hợp, vì thế mà Hee-yeon bị đuổi việc. Thế là Ji Won kết luận rằng họ là người yêu của nhau. Thực ra Hee-yeon là cháu gái của chủ tịch Du, cũng là em gái ruột của Ji Huynh. Đêm nay Ji Huynh đang tắm, anh nhìn chằm chằm vào ngực mình. Hình trái tim ở trên người anh giống hệt trái tim ở trên tờ tiền của Ji Won. Hóa ra ở đám tang của Ji Won năm 2023, anh đã tận mắt chứng kiến cảnh sát bắt giữ Min Hoan và Su Min. Lúc đó anh mới nhận ra người anh yêu đã chết một cách bất thường. Sau đó anh nghe những kẻ bắt nạt nói chuyện ở trong phòng tang lễ. Su Min đã lừa dối bọn họ ở tại buổi họp lớp của 10 năm về trước. Bọn họ đã tấn công Ji Won và cảm thấy rất hối hận. Và cả câu chuyện Ji Won bảo Eun Ho bỏ Su Min, Eun Ho cũng tình cờ đến dự đám tang. Cá nhân anh thử nhận chưa bao giờ có mối quan hệ nào với Su Min. Ji Huynh đau buồn đã uống rất nhiều rượu, những gì anh nghe được về cuộc đời của Ji Won thật đáng thương. Trên đường trở về nhà, Ji Huynh không may bị tai nạn xe hơi nghiêm trọng. Sau khi tỉnh dậy, trên ngực anh có một hình trái tim, anh ấy phát hiện mình đã du hành về 10 trước. Anh quyết định bắt đầu một kiếp sống thứ hai. Phần này tới đây là kết thúc. Cảm ơn anh chị em đã ủng hộ mình trong thời gian qua. Chúc anh chị em có thật nhiều sức khỏe để ủng hộ team mình nha. Hẹn anh chị em ở các phần tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại, bye bye. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.